Hello chào anh em. Chào mừng anh em đến với cả FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Như em biết là hôm qua vào game thì anh em đã nhận được các phần quà trong chuỗi ngày đếm ngược đến cái phần sự kiện Euro. Chúng ta sẽ có tổng cộng là 5 phần quà. Đầu tiên thì anh em sẽ nhận được thêm các điểm gem này. Tiếp theo hôm nay chúng ta nhận được thêm các điểm coin. Ngoài ra chúng ta sẽ nhận được thêm điểm gem, con hàng Marciano và cuối cùng anh em sẽ nhận được thêm là một cầu thủ có OVR là 92 của cái phần sự kiện Euro. Thực ra thì toàn bộ các phần quà này không quá ngon đâu. Tuy nhiên thì thôi EA cho chúng ta nhận coi như một cái phần quà để hưởng ứng chờ đợi đến cái phần sự kiện Euro ở ngoài đời. Và ngoài ra thì theo thông tin của EA thì ngày mai chúng ta sẽ có một cái bản cập nhật siêu to khổng lồ và trong đó thì chúng ta sẽ có rất nhiều thứ để cập nhật. Và cụ thể thì vào 2 giờ UTC ngày 11 tháng 6, tức là rơi vào 9 giờ sáng giờ Việt Nam, giờ ngày mai anh em sẽ không thể vào được game do cái game sẽ bảo trì để cập nhật. Thực ra thì cái việc bảo trì này mình cũng chưa biết là bảo trì đến bao lâu. Tuy nhiên thì theo như cái bản cập nhật trước đây thì sẽ rơi tầm khoảng 12 giờ trưa là anh em có thể vào được game. Do đó thì trong cái thời gian là từ 9 giờ sáng đến 12 giờ trưa, lỡ mà anh em không vào được game thì em cũng đừng lo lắng, tại vì là chúng ta đang bảo trì giống nhau hết thôi anh em ạ. Và ngoài ra thì trong cái phần này mình có một điểm đáng lưu ý, đấy chính là trong cái thời gian đó tầm khoảng 8 giờ đến 8 rưỡi anh em không nên mua bán cầu thủ, tại vì là thực sự thì cái phần này mình cũng không chắc đâu, nhưng mà trong cái bản cập nhật này có thể biết đâu nó bị lỗi chẳng hạn, chúng ta đang treo trên chợ tự nhiên không bán được nữa, hoặc là anh em đang mua cầu thủ về mất coin rồi nhưng mà chưa nhận được cầu thủ chẳng hạn. Nói chung là EA nó hay lỗi lắm, nên là mình khuyên anh em là anh em không nên mua bán cầu thủ trong cái thời gian trước đấy để có thể là đảm bảo an toàn nhất. Thực ra thì mình cũng không hy vọng nó lỗi đâu, nhưng mà biết đâu lỗi thì chúng ta vẫn có thể phòng tránh được. Và trong cái bản cập nhật này chúng ta sẽ có những cái điểm cập nhật cực kỳ lớn. Đầu tiên là cái phần sự kiện Euro 24 Tournament đó nhá. Cái phần này là cái phần như là cái phần sự kiện UCL hiện tại thôi, chúng ta chưa phải là cái phần sự kiện chính. Và cái phần sự kiện chính của cái sự kiện Euro thì sẽ ra mắt vào tầm khoảng thứ 5 anh em nhé. Thứ 5 chúng ta sẽ có cái phần sự kiện chính của cái phần Euro. Và ngoài ra thì chúng ta sẽ có cập nhật thêm về gameplay, bao gồm việc là di chuyển của hậu vệ này, đổi cầu thủ này, khả năng chọc khe hoặc là ăn mừng của Bellingham. Thực ra cái phần này chỉ là phần phụ thôi, và phần quan trọng nhất đấy chính là chúng ta sẽ có thể chuyển những cái điểm huấn luyện từ cầu thủ này sang cầu thủ khác. Do đó thì nếu như mà anh em nào dự định bán cầu thủ, những cầu thủ đã rank up hoặc là những cầu thủ đã trên level cao thì em có thể chờ sang ngày mai khi mà chúng ta có cả bản cập nhật mới, anh em sẽ chuyển từ cầu thủ này sang cầu thủ khác để chúng ta tránh mất những cái điểm kinh nghiệm, tránh mất những cái điểm trên ninh phút cầu thủ anh em ạ. Do đó thì anh em cứ chờ hết hôm nay đi, sang ngày mai chúng ta sẽ có những cái phần cập nhật cực kỳ lớn. Và ngoài ra thì theo thông báo của EA thì tối ngày mai, tức là vào tầm 2 giờ sáng ngày thứ Tư, chúng ta sẽ có một cái buổi livestream giới thiệu chính thức về cái phần sự kiện Euro nhé. Cái phần sự kiện Euro chính thức ấy, cái phần sự kiện chính sẽ ra mắt vào thứ Năm. Do đó thì tối ngày mai 2 giờ sáng ngày kia chúng ta sẽ có một cái buổi livestream giới thiệu về cách chơi này, giới thiệu về những cái phần quan trọng của cái phần sự kiện này. Và đặc biệt có một điểm cực kỳ quan trọng đấy chính là trong cái buổi livestream đó chúng ta sẽ có thể nhận được một cái mã code để nhận thưởng của EA, một cái mã code mà mình thấy là mã code này cũng khá là đặc biệt, nên là anh em có thời gian anh em có thể theo dõi cái buổi livestream của EA trên YouTube. Còn nếu không thì buổi sáng hôm sau, sáng thứ Tư, anh em có thể theo dõi video của Gà để có thể nhận được những thông tin mới nhất nhé. Và liên quan đến cái phần sự kiện Euro này thì hôm qua trên trang chủ của EA Sports FCY cũng đã thông báo, cũng đã cung cấp 4 cái thẻ icon sẽ xuất hiện trong cái phần sự kiện này. 4 cái thẻ này thực ra chúng ta cũng chỉ dự đoán thôi, và mình thấy cái thẻ này cũng khá là ok, nhưng mà nếu như so sánh cái thẻ này với cái thẻ của sự kiện World Cup thì mình thấy cái thẻ sự kiện World Cup trong cái phiên bản là FIFA Mobile vẫn đẹp hơn, nhưng mà cái thẻ này thôi cũng được, chắc nhìn nhiều chúng ta cũng sẽ quen thôi. Đầu tiên chúng ta sẽ có một thẻ đã ở với CM cờ Hà Lan có OVR 99 thì mình đoán là 99% cũng như cái order của cái thẻ này là con hàng Gullit. Tiếp theo chúng ta sẽ có một thẻ của cờ Đức này, chúng ta vị trí RB và 98 thì con hàng này 98% sẽ là con hàng Philip Lam. Và ngoài ra chúng ta có thêm 98% một thẻ của Tây Ban Nha đã ở vị trí ST thì có thể sẽ là con hàng là Morientes này, hoặc có thể con hàng là Torres. Thực ra mình vẫn hy vọng là con hàng Torres hơn. Và cuối cùng thì cái thẻ bên dưới này là một thẻ cờ Anh. Cái thẻ này là nhiều phân vân nhất thì mình cũng chỉ dự đoán dám chắc chắn đến 97% thôi, để chính là con hàng Beckham đã ở vị trí RM. Nếu như có thẻ của Beckham thì cũng khá là ok, tại vì là đa số thẻ Beckham hiện nay đều là ở vị trí là CM. Còn ngoài ra chúng ta có thêm một trường phái khác, đây chính là con hàng McManaman, một thẻ mà cũng có thể đã ở vị trí là RM. Thực ra thì mình sẽ hy vọng là con hàng Beckham. Và anh em dự đoán những thẻ này sẽ là những cầu thủ nào thì cùng chia sẻ tới phần comment nhé. Và cũng liên quan đến cái phần sự kiện Euro này, chúng ta có cái thông tin của Mr. Stavrid. Ông này cũng đã lộ ra một vài thông tin cơ bản thôi. Đầu tiên thì cái phần sự kiện Euro 24 này thì sẽ có tổng là 5 chap. Chap đầu tiên sẽ là một cái phần intro, tức là giới thiệu thông thường này. Cái phần thứ hai sẽ là cái phần là Euro Journey. Cái phần này anh em sẽ phải chơi các phần nhiệm vụ, chơi các phần trận đấu để có thể kiếm được các điểm. Thực ra cái phần format của sự kiện trong game thì em cũng đều biết sơ qua rồi.
Ngoài ra thì cái phần chat thứ ba sẽ là cái phần Euro Adventure. Cái phần này thì mình cũng chưa rõ là sẽ như nào, có thể anh em sẽ phải lựa chọn các đội tuyển để thi đấu. Và phần thứ tư đấy chính là cái phần Live Over. Cái phần này cũng khá là hay, nó cũng sẽ giống như cái phần sự kiện là UCL, khi mà các thẻ cầu thủ của các đội tuyển nếu như mà được lọt vòng trong chẳng hạn, hoặc nếu như ghi bàn chúng ta sẽ có thể được cộng thêm Over. Nói chung là cái phần này cũng khá là hay. Và cuối cùng cái phần thứ năm là cái phần chat reward. Cái phần này thì dự đoán sẽ là giống như là cái phần là đấu trường TOTS trong cái phần sự kiện tốt nhất thời hiện tại, khi mà anh em sẽ phải chơi các trận VSA, chơi các trận đá với máy, hoặc chơi các trận là head to head để kiếm các điểm và đổi các thẻ cầu thủ. Ngoài ra thì cái ông Sabrit này cũng cung cấp thêm một vài thông tin về cái phần sự kiện Euro này. Đấy chính là cái phần sự kiện này sẽ kéo dài trong vòng là 6 tuần này. Chúng ta có thêm một vài gói exchange như là các cầu thủ từ 90 đến 94, 3 cầu thủ của cái phần này là untradable. Tiếp theo là 2 cầu thủ từ 94 đến 98 cũng là thẻ untradable. Và ngoài ra thì có thêm một vài gói khác. Thực ra cái phần này chúng ta cũng chỉ điểm qua để biết sơ qua thôi. Còn khi mà chỉ chờ khoảng 3 ngày nữa thôi, chúng ta sẽ có cái phần sự kiện chính thức của sự kiện Euro và em có thể cày cuốc và nhận các cầu thủ trong cái phần sự kiện này anh em nhé. Ok, và tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với một vài thông tin về cái phần sự kiện là TOTS. Thì về cơ bản cái phần sự kiện này còn khoảng 10 ngày nữa là sẽ kết thúc, nhưng mà mình nghĩ là cái phần sự kiện này hiện nay cũng không còn gì để cày cuốc nữa rồi. Đầu tiên là trong cái chat chính này, nếu như mà anh em nào mà cày cuốc chăm chỉ từ đầu sự kiện thì chắc là hôm qua anh em cũng đã nhận được con hàng Neymar, một cầu thủ đá ở vị trí là LV và có OVR là 95. Thì về cơ bản con hàng này cũng khá là ngon, nhưng mà mình thấy là thời điểm hiện tại cầu thủ này có OVR hơi thọt một chút, nhưng mà chân 55 cũng khá là ok anh em ạ. Anh em nào mới chơi hoặc anh em hâm mộ Neymar thì cũng có thể sử dụng cái thẻ này. Tiếp theo thì trong cái chap là UTTS thì nói chung là cái chap này anh em cố gắng hoàn thành thêm các phần nhiệm vụ tốt S này để nhận được tối đa số điểm nhé. Có một vài anh em hỏi mình là từ giờ đến cuối sự kiện liệu có đủ 500 điểm hay không, thì em cứ tính thôi. Trong cái phần nhiệm vụ này nếu như mà anh em hoàn thành chăm chỉ thì chúng ta còn nhận được thêm khoảng 90 điểm nữa. Và ngoài ra thì mỗi ngày chúng ta sẽ nhận được thêm là 10 cái điểm UTTS free này, nên là tổng từ giờ đến cuối sự kiện chúng ta sẽ nhận được thêm là 190 điểm, nên là anh em cứ cộng thôi xem có đủ 500 điểm hay không. Còn mình thì từ ngay cái đầu sự kiện của UTTS mình cũng đã dùng các điểm này để đi mở nhân phẩm rồi, nên là tại video này mình sẽ tiếp tục dùng 180 điểm để đi thử nhân phẩm xem liệu cái nhân phẩm của mình có ok hay không. Thực sự thì theo cái quan điểm của mình thì mình vẫn thích những cầu thủ mà có thể bán được, nên là mình đã dùng hết để mở, nhưng mà con hàng này không quá ngon nha em ạ, hơi đen. Thôi tiếp tục thì mình sẽ mở nốt bên này. Nói chung là anh em có thể mở ngẫu nhiên nhá. Bên này thì có 2 cầu thủ là Messi với cả Ronaldo, còn bên kia thì chúng ta thấy có nhiều thẻ chất lượng hơn, nhưng mà riêng cái thử nhân phẩm này thì chúng ta cứ thử thôi, chúng ta không cần phải phân vân quá nhiều. Ok, tiếp tục là một thẻ 90. Hôm nay có 2 thẻ 90. Nói chung là hơi đen anh em ạ. Thì trong cái phần này thì anh em sẽ nhận con hàng 500 hay là anh em sẽ thử nhân phẩm như mình, thì cùng chia sẻ dưới phần comment nhé. Tiếp theo thì trong cái phần biểu tượng tốt S này, anh em biết là hiện nay chúng ta đang có những cái điểm là TOS Icon. Cái điểm này nếu như mà anh em không muốn đổi các cầu thủ bên này, tại vì là cầu thủ bên này nói thật là hiện nay có OVR 96 nó không quá ngon đâu, thì em có thể chờ để đổi sang cái phần sự kiện tiếp theo là Euro 24 nhá. Do đó thì cái phần sự kiện tốt S này dù sao nó vẫn chưa kết thúc, nên là anh em có thể chờ khi mà cái phần sự kiện Euro ra mắt xem là các phần thưởng trong cái phần Euro này ngon hơn hay là trong cái phần tốt S ngon hơn, thì em có thể đổi điểm. Còn nếu không thì anh em có thể đổi trong cái phần tốt S này. Nói chung là mình nghĩ là thời điểm hiện tại anh em vẫn nên giữ những cái điểm này lại, xem cái phần sự kiện Euro xem thực sự nó có ngon hay không. Ngoài ra thì trong cái phần đấu trường TOTS này chúng ta cũng có thể chuyển sang các điểm trong cái phần sự kiện Euro, nên là anh em có thể lưu trữ những cái điểm này lại. Và ngoài ra thì hiện nay trong cái phần Star Pass chúng ta đang có cái phần để có thể nhận được con hàng Drogba. Vào khoảng thứ 5 tuần này khi mà cái phần sự kiện Euro ra mắt thì chúng ta sẽ có thêm một cái pass mới. Thực sự thì con hàng nào sẽ có mặt trong cái Star Pass mới thì chúng ta cần phải chờ trong cái buổi livestream của EA chúng ta mới biết được. Tuy nhiên thì anh em nào có nhu cầu là cái pass này để nhận được con hàng Drogba hoặc là nhận được thêm các phần quà khác trong cái pass này thì có thể inbox thông qua Zalo để được hỗ trợ nhé. Ok, và trên đây là một vài thông tin về game FCY ngày hôm nay. Cụ thể thì anh em có thể nhận được các phần quà trong chuỗi ngày đếm ngược liên quan đến cái phần sự kiện Euro. Và ngoài ra thì ngày mai chúng ta sẽ có thêm một cái bản cập nhật mới liên quan đến FC Mobile. Do đó thì trong cái khoảng thời gian cập nhật đó anh em sẽ không thể vào được game và anh em cố gắng chờ thôi, tại vì là ai cũng sẽ phải cập nhật cả. Và sau khi cập nhật xong thì anh em sẽ nhận được thêm một phần quà, đấy chính là con hàng Torres là 92. Nói chung là cũng gọi là tạm ổn khi mà EA tặng cho chúng ta. Và tất nhiên là khi mà có thêm bất kỳ thông tin nào liên quan đến game FC Mobile sau khi cập nhật thì mình sẽ ra video hướng dẫn chi tiết cho anh em. Do đó thì anh em đừng quên để cho gà một like, một đăng ký nhé. Cảm ơn em. See you soon. Yeah.